Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với DA Channel. Thì hôm nay tụi mình có một clip đánh giá nhanh về chiếc iPhone mới được ra mắt. Đó là chiếc iPhone 12 Pro, phiên bản đáng hot nhất hiện nay, đó là phiên bản màu xanh dương. Thế anh nghĩ sao về chiếc hộp được thiết kế năm nay của iPhone 12 Pro? Mình thấy cái hộp iPhone 12 năm nay nó rất là mỏng. Vì so với iPhone 10 và 11 Pro Max như các bạn thấy ở đây thì cực kỳ mỏng, nó bằng một nửa. Theo em được biết thì chiếc iPhone năm nay sẽ được cắt giảm tai nghe và cục sạc, cho nên chiếc hộp mới mỏng như thế này. Ok, thì bây giờ mình sẽ tiến hành đập hộp chiếc iPhone này cho các bạn. Thì thiết kế của vỏ năm nay thì mình vẫn thấy giống mọi năm, không khác là mấy. Cách bóc cũng hoàn toàn giống các năm khác. Thì bên ngoài vỏ hộp thì chúng ta sẽ có viền in 3D như máy của các đời trước. Nhưng mà năm nay màu xanh này mình thấy khá là ưng, là màu xanh mới được ra mắt của Apple. Tiếp đến bên trong máy, đây chúng ta sẽ có một chiếc iPhone 12 Pro. Thì năm nay có một điều khác, đó là tấm dán màn hình đã được thay thế. Mọi năm thì nó sẽ được dán bằng tấm dán bằng nhựa. Năm nay thì chúng ta có chiến dịch bảo vệ môi trường của Apple, nên là tấm dán màn hình đã chuyển sang bằng bìa, đây là bằng giấy cắt tông. Đúng rồi, bằng giấy. Thì viền thiết kế năm nay chúng ta sẽ có viền thép không rỉ, tiêu chuẩn của phòng phẫu thuật. Còn vấn đề về bám vân tay thì mình thấy nó vẫn bám như thường, không khác là mấy. Về viền màn hình thì có một số thông tin là viền màn hình năm nay đã được cắt giảm mỏng hơn trước để tăng kích thước cho màn hình. Wow, mình cũng cảm thấy như thế. Cái viền màn hình này nó mỏng hơn những iPhone thế hệ trước so với 10 và 11. Mình không biết các thị trường khác sao, nhưng mà năm nay mình thấy có một điểm khác biệt, đó là khay sim đã được đặt xuống dưới bên thân trái của chiếc iPhone thay vì bên thân phải như mọi năm. Nút bấm thì khá chắc chắn. Cái chiếc iPhone này tạo cho mình một cảm giác là nhớ đến các thế hệ iPhone 4 và 5 trước đây, cầm không khác là bao. Theo mình cảm nhận thì nó mỏng hơn so với thế hệ trước, khoảng vài mm gì đó, nhưng mà cầm khá là nhẹ, khá là gọn tay. Anh có thể thử trải nghiệm cầm. Wow. Thật sự ra mình cầm cái máy này thì nó giống như là mình đã cảm giác lại ngày xưa mình sử dụng con iPhone 5 ấy. Nó gần như thế, nhưng mà màn hình nó rất là lớn các bạn. Cái thân hình nó thu gọn mà màn hình nó vẫn là 6,1 inch, thì nói chung là mình thấy rất là đẹp. Wow. Ok, thì về phần bên trong vỏ hộp thì năm nay chúng ta sẽ có Design by Apple in California. Thì các hướng dẫn và các khe chọc sim và sticker thì vẫn được gắn trong đó. Thì năm nay hướng dẫn các kiểu em thấy nó làm mỏng đi rất nhiều, vì theo chương trình năng lượng sạch của Apple. Và sticker năm nay chỉ có một miếng. Khe chọc sim thì tùy thị trường, có thị trường sẽ có khe chọc sim và có thị trường sẽ không có. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có dây cáp sạc. Thì một đoạn cáp sạc Apple kèm theo thì vẫn giống những cái thế hệ iPhone về trước, đó là cáp sạc 1m cổng Type-C. Ngoài ra trong hộp không có gì hết. Nên lại lý do tại sao hộp năm nay được thiết kế mỏng như thế này. Còn về phần camera năm nay thì mình thấy nếu mà so với thiết kế bên ngoài, nhìn tổng quan ra, nếu mà không nhìn vào chi tiết thì mình thấy khá giống với những cái đời iPhone trước, iPhone 11 Pro và iPhone 11 Pro Max của năm ngoái. Ok, thì về camera năm nay thì mình cũng thấy có cải tiến rất lớn so với chế độ chụp thiếu sáng. Với công nghệ quét LiDAR đã được trang bị cho các iPad Pro vừa rồi, thì nay là các dòng iPhone 12. Về cơ bản thì công nghệ này sẽ đo khoảng cách ánh sáng phản lại từ vật thể, từ đó tạo ra lại không gian chỉ trong nano giây, rất hữu ích cho chế độ chụp ban đêm và phân tích gương mặt để lấy nét trong điều kiện thiếu sáng. Ngoài ra thì công nghệ này cũng được NASA sử dụng trong lần hạ cánh sắp tới lên sao Hỏa. Thì ngoài ra thì mình sẽ test nhanh về Antutu cho các bạn để xem hiệu năng của chiếc máy iPhone 12 Pro năm nay sẽ ra sao nhé. Ok, thì tụi mình vừa test xong điểm Antutu của iPhone 12 Pro. Thì tổng quan chúng ta sẽ được 578.562 điểm. Với CPU là 142.512, GPU là 244.395, Memory là 98.735, UX là 92.920. Thì sau đây là kết thúc quá trình đập hộp và review nhanh chiếc iPhone 12 của tụi mình. Thì chiếc iPhone 12 Pro năm nay thì mình thấy là thiết kế nó màu sắc khá là đẹp và chắc chắn, nhẹ hơn nữa. Còn nên nâng cấp hay không thì tùy thuộc vào nhu cầu của các bạn. Thì theo mình thì không nên, có tiền thì mua thôi. Vào ngày 13 tháng 11 tới đây, tụi mình sẽ tiến hành unbox và review iPhone 12 Pro Max. Thì rất mong các bạn sẽ ghé thăm và theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn.